Hi, chào mừng các bạn đến với kênh Đinh Lăng Food and Horror. Hôm nay là một ngày rất vui đối với Tân. Tân mới làm hợp tác với kênh trong cái chuyện mà Tân kể chuyện ma đó, được mấy tập thôi mà có vẻ là các bạn rất là thích. Và các bạn cũng comment về cho Tân khá tốt. Và hôm nay càng vui hơn nữa khi mà hôm qua có một bạn đã chia sẻ một câu chuyện ma đến với lại ekip. Và Tân thay mặt bạn đó, kênh này sẽ truyền đạt lại các bạn ha. Bạn đó là một bạn nữ, xin phép được giấu tên và Tân cũng giấu tuổi luôn. Thì câu chuyện của bạn như thế này. Bạn là một nữ học sinh đang học tại một ngôi trường. Trường này là trường dân lập, trường này trường nội trú bạn, trường nội trú. Thì ngôi trường nội trú này á là mình nghĩ là trường đại học ha. Thì bạn ở trong một căn phòng ký túc xá trong đó. Thì Tân xin phép tả sơ về căn phòng ký túc xá này. Đây là một căn phòng ký túc xá dành cho nữ. Ở trong đó có mọi người ở chung với nhau. Và ở ngay trong căn phòng này là có cả nhà vệ sinh luôn các bạn. Thì thời gian đầu bạn ở đó thì không có chuyện gì, cho đến một hôm bạn ngủ và bạn đi vệ sinh vào ban đêm. Thì lúc này bạn bước xuống giường vào nhà vệ sinh thì rất là bình thường, cho đến khi bạn trở ra thì bạn nhìn thấy một con mèo đen. Khi bạn thấy một con mèo đen như vậy á thì bạn không có cảm giác sợ. Tại vì lúc đó theo Tân nghĩ á, là bạn vẫn còn đang rất là buồn ngủ, còn đang say ngủ. Một phần nữa là Tân hiểu là các bạn cũng biết những cái ngôi trường như vậy á, xung quanh cái hành lang rộng lớn thì rất là phù hợp cho cái lũ mèo hoang cũng như những con mèo lân cận nó qua đó để đi tìm thức ăn vào ban đêm. Thì có lẽ như vậy mà bạn không có sợ và bạn trở về giường của mình và bạn đắp chăn bạn ngủ. Thì ngay lúc này đây bạn nghe được cái tiếng rì rào bên tai của mình, mà bạn không xác định được là tiếng nói và nói cái gì. Bạn chỉ nghe tiếng rì rào cho đến khi tiếng mèo kêu ngao một cái thì bạn bừng tỉnh dậy. Bạn nhìn xuống con mèo thì lúc này bạn hoàn toàn bất ngờ khi thấy một cái bóng đen kế bên con mèo đen lúc nãy. Và con mèo đó nhìn bạn ánh mắt không bình thường, có thể nó sáng hơn, ma mị hơn và ghê hơn, làm cho bạn quá sợ hãi. Và bạn nằm xuống, bạn đắp mền, bạn cố gắng bạn ngủ đến sáng. Nhưng mà tiếng mèo ngày càng kêu lớn hơn, ngày càng nhiều hơn. Và như lời bạn nói với mình, cái tiếng mèo kêu lúc này nó như tiếng một em bé đang khóc vậy bạn. Mà các bạn cũng hiểu là đâu đó các bạn đã từng nghe tiếng mèo kêu quanh nhà mình như tiếng khóc của con nít. Nó rất ghê rợn. Và nó làm như vậy, nó xảy ra đối với bạn gái này suốt 1 tháng trời mấy bạn. Và cái việc mà khó hiểu ở đây á, cái việc khó hiểu ở đây là suốt 1 tháng trời đó trong một căn phòng ký túc xá mà chỉ một mình bạn nữ đó nhìn thấy, nghe thấy và tiếp xúc với con mèo này thôi. Trong khi những người khác đều say trong giấc ngủ và họ không biết một điều gì. Và bạn cũng là một người tế nhị, cho nên bạn cũng không kể lại câu chuyện này đối với các bạn cùng phòng của mình. Bạn chỉ đem câu chuyện này kể lại cho chương trình và bạn dặn với chương trình rằng đừng nói tên cũng như tuổi của bạn, vì nếu nói ra thì rất là ngại. Các bạn trong ký túc xá sẽ lo lắng. Cho nên là chương trình giữ kín chuyện này. Và câu chuyện nó không chấm hết với bạn. Khi mà bạn có một cái buổi mà lúc đó là khoảng 4 giờ sáng. Thì bình thường ở cái trường của bạn ở đó, 5 giờ 30 sáng người ta sẽ gõ chuông để cho các bạn dậy chuẩn bị vệ sinh cá nhân và đồ dùng học tập. Thì 4 giờ sáng bạn dậy, đó là một thói quen của bạn. Bạn dậy trước để chuẩn bị, vì đến lúc đó sẽ có rất nhiều người sử dụng nhà vệ sinh cũng như là radio ồn ào. Thì 4 giờ sáng bạn chuẩn bị. Khi bạn bước vô toilet bạn lại thấy con mèo đen đó. Bạn đóng cửa toilet lại thì con mèo đen nó cào cái cửa toilet của bạn, làm cho bạn ấy rất sợ hãi. Và bạn cung cấp thêm một điều bất thường nữa. Căn phòng của các bạn trong ký túc xá nữ khi ngủ là đều cài hết tất cả cửa sổ, cửa ngoài, cửa trong, cài hết tất cả thì mọi người mới bắt đầu đi ngủ. Vậy con mèo đen đó vô bằng đường nào? Mà các bạn cũng hiểu rồi, mèo đen ở bất cứ quốc gia nào là cũng đại diện cho một thế lực tâm linh, ma ám. Và trong một lần
bạn đi chùa cùng với gia đình thì bạn đã bộc bạch câu chuyện này với một vị sư trong chùa, và vị sư đó đã nói cho bạn biết nơi đó bạn ở trước đây là một cái nơi có rất nhiều vong kết oan ở đó. Vì lý do nơi đó có thể theo mình nghĩ ngày xưa là một bệnh viện, hoặc là một cái nơi gì đó tập kết của quân đội trong những ngày tháng chiến tranh, cho nên mới nhiều vong đến như vậy, và họ đang chọc phá bạn. Thì vị sư này tặng cho bạn cái vòng, và từ khi đeo cái vòng đó thì mọi cái chuyện đó dần dần nó không còn xảy ra với bạn nữa. Bạn không còn thấy hiện tượng đó nữa. Từ khi đeo cái vòng của vị sư này. Câu chuyện này của bạn được chia sẻ với mình vào tối ngày hôm qua thôi, và hôm nay chương trình đem câu chuyện này kể đến tất cả các bạn. Tân rất mong các bạn nghe được câu chuyện này thì các bạn chia sẻ, comment cũng như nói về cảm nghĩ của mình về câu chuyện này. Chưa đâu, hôm nay Tân chưa hết câu chuyện. Hôm nay tại vì đáng lẽ ra phải làm 2 câu chuyện và 2 tập khác nhau, nhưng vì công việc bận nên là Tân kể luôn một câu chuyện nữa. Câu chuyện này có tựa đề là Hồn Ma Bộ Đội. Câu chuyện này cũng là do bạn nữ đó kể cho mình liên quan đến cái khu trường học nội trú đó. Câu chuyện này bắt nguồn là các bạn biết các trường nội trú thì khi mà buổi tối mọi người ngủ thì sẽ có 2 thầy giám thị. Một người là sẽ phụ trách khóa các cửa nẻo để học sinh không trốn ra và trốn vào, đảm bảo được cái an ninh ở nơi đó. Một thầy giám thị còn lại thì coi camera để quan sát coi có ai trốn hay là không. Thì cái người thầy giám thị mà coi camera thì người thầy giám thị đó thấy trên camera của mình, trên cái dãy hành lang vào ban đêm tối tăm đó, có một người bộ đội trên một chiếc xe lăn. Thì lúc này đây người giám thị đó họ không nghĩ đó là ma, mà họ nghĩ là một người học sinh nào đó đang trốn hoặc là cố tình chọc ghẹo. Cho nên thầy giám thị này mới gọi cho cái thầy khóa cửa ở phía dưới rằng là có một người nào đó đang trốn, anh vô anh coi thử coi thế nào. Thì cái người mà giám thị khóa cổng mới mở cổng vô kiểm tra thì không thấy ai hết. Thì thầy này mới gọi lên trách thầy kia là tao có ai đâu mà anh kêu tôi mở, mà tôi đã khóa cổng rất kỹ càng rồi, không ai có mặt trong hành lang đó được. Thì ông thầy giám thị ở trên camera ông rất tức, vì ông nhìn vô camera ông vẫn thấy cái người bộ đội đó đang ngồi trên xe lăn và hút thuốc phì phò các bạn. Đây là một chuyện khá là kinh dị. Tại vì một người ở dưới thì không thấy, mà một người ở trên thì nhìn thấy. Thì lúc này đây người thầy giám thị ở trên camera bỏ phòng camera và đi xuống cùng với người thầy giám thị mở khóa ở dưới luôn. Thì cả hai cùng đi và không thấy gì hết. Thì thầy giám thị mở khóa mới cười nói chắc là ông qua mắt rồi, chứ tôi đi nãy giờ ở đây mà tôi khóa cửa rất là kỹ thì làm sao mà có chuyện đó được. Thì khi mà lên phòng camera thì nhìn vô camera thì không còn thấy người bộ đội và chiếc xe lăn đó nữa. Thì cái người thầy giám thị mà khóa cửa đó càng khoái hơn, càng vui hơn và nói là trời, anh nhìn lầm rồi. Thì ngồi đâu một chút xíu thì cái người bộ đội trên chiếc xe lăn nó lại xuất hiện trên dãy hành lang đó và đang đi qua lại. Cái người thầy giám thị mà nhìn thấy mới kêu cái thầy giám thị mở khóa, anh tới đây anh coi nè, thấy chưa, thấy không? Thì lúc này mới thấy, và cả hai đều ngỡ ngàng và biết đó là ma. Cái ngôi trường này khá là nhiều chuyện xảy ra các bạn. Mà theo lời bạn nữ đã kể cho mình thì câu chuyện này hầu như cả trường đều biết, và các thế hệ mà đàn chị đàn anh đi trước đều biết câu chuyện này. Vì câu chuyện này nó không dừng lại sau cái lần thấy đó, mà cả hai thầy giám thị này không ít một thời gian sau, cả hai thầy giám thị này không hiểu lý do tại sao đều xin nghỉ, và xin nghỉ cách nhau một thời gian rất ngắn. Và thầy giám thị mở khóa là người xin nghỉ trước, và thầy giám thị nhìn thấy chú bộ đội trong chiếc xe lăn đó thì là nghĩ sao. Thì các bạn thử cho mình ý kiến của các bạn là tại sao hai người thầy giám thị này lại xin nghỉ, hay có một chuyện gì xảy ra vào ban đêm sau lần nhìn thấy đó mà hai người thầy này sợ hãi không dám làm tại nơi đó nữa. Theo Tân thì một vong hồn mà cho bạn nhìn thấy
đều có lý do của nó, chứ không phải tự nhiên. Có hai lý do được đặt ra. Một là họ muốn nhờ hai người thầy này điều gì đó. Tại vì một người bộ đội đã bảo vệ cho quê hương tổ quốc, đã hy sinh, thì họ cũng không có việc gì phải đi làm phiền cũng như là phá người khác, trừ khi là họ muốn nói một điều gì đó với hai người thầy này. Hai là cả hai người thầy này đã phạm trúng một điều gì đó trong quá trình, trong ca trực của mình mà họ không biết. Tại vì đâu đó họ vẫn không tin có ma, cho nên họ đã chạm trúng một điều gì đó và họ bị phá cho đến họ sợ đến mức độ họ phải nghỉ. Với hai câu chuyện này tại ngôi trường đó thì bạn đã gửi gắm cho mình. Và mình nghĩ hai câu chuyện này khá hay các bạn. Tại vì nó thiết thực và nó đi thẳng vào cái vấn đề là nhìn thấy tâm linh. Và bạn còn hứa hẹn với mình nếu như mà ok thì bạn sẽ gửi thêm nhiều câu chuyện nữa quanh khu ký túc xá đó. Thì cũng như vị sư cũng đã từng nói, nơi đó có rất nhiều vong thì sẽ có rất nhiều câu chuyện để gửi đến các bạn. Hãy cho mình comment ở dưới để mình biết được mình đã làm tốt nhiệm vụ của mình hay không. Hoặc các bạn đã có câu chuyện ma nào mà muốn chia sẻ với mình hay không thì hãy gửi về cho chương trình nha. Hãy nhớ đăng ký, like và share nhiều để chúng ta cùng có một cái cộng đồng yêu thích chuyện ma các bạn nha. Bây giờ thì bye bye và hẹn gặp lại trong chương trình lần sau nha.